sẽ có một thử thách rất là đặc biệt. Tại vì mùa Giáng sinh đã đến rồi. Các bạn thấy là học viện chúng mình trang trí đẹp không? Có. Và ngày hôm nay thử thách cũng sẽ liên quan đến Giáng sinh nhá. Đó là ở đây cô đã chuẩn bị rất là nhiều mảnh vải màu sắc. Và đương nhiên là cái tông màu nó cũng có liên quan đến Giáng sinh. Rồi, còn ở đây thì cô đã chuẩn bị những cái phụ kiện. Và nhiệm vụ của chúng mình đó là hãy phối một bộ đồ thật đẹp với chủ đề Giáng sinh. Cô nghĩ rằng là mỗi một bạn sẽ có một cái tưởng tượng khác nhau. Nó không dễ như thế. Tại vì chúng mình sẽ phải chạy đến lấy. Biết đâu đấy cả 5 bạn cùng thích cái vải lấp lánh này thì sao? Vì chắc chắn là chỉ có một bạn lấy được thôi. Luật của chúng ta như sau. Tất cả các bạn sẽ có 30 giây để chạy ra lấy vải và phụ kiện. Hết 30 giây thì chúng mình sẽ đứng vào từng ghế mà cô sẽ sắp xếp sẵn để các bạn sẽ phối đồ. Và thời gian phối đồ của chúng mình là 10 phút. Nhiều nhá. Cô sẽ chấm điểm dựa trên 3 yếu tố. Yếu tố thứ nhất là bộ trang phục của các bạn nó có phù hợp với chủ đề hay không. Thứ hai, đó là bộ trang phục đấy của các bạn có trình diễn được không. Biết đâu đấy đứng thì rất là đẹp mà đi thì không đi được, nhảy như kangaroo hoặc là vừa đi vừa rơi hết đồ ra là trừ điểm nhá. Và cái thứ ba nữa cũng siêu quan trọng, đó là tất cả những đồ các bạn lấy thì các bạn phải sử dụng hết. Nếu một món đồ mà các bạn không sử dụng, mỗi một món là trừ 1 điểm. Cô nghĩ rằng là mỗi một bạn, vì đây là một thử thách và có chấm điểm, vậy nên cô nghĩ là bạn sẽ có chiến thuật khác nhau. Biết đâu đấy chiến thuật là lấy hết đồ ở đây để cho bạn khác không được phối thì mình được điểm cao thì sao nhỉ? Rồi các bạn đã sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Thế bây giờ chúng mình sẽ bắt đầu vào thử thách nhá. 3, 2, 1 bắt đầu. Ôi ôi, sợ quá. Ôi, cái gì đấy? Trời ơi, sắp hết 30 giây nha. Phụ kiện đâu? Trời ơi, ai làm rơi hết này? Tú Anh nó trừ điểm nhá. Cái này làm cái gì đây? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ố sao là sao? Là sao bây giờ như nào? Là Như Ý đưa cho con trước xong chị này chị dành cô ạ. Không phải ạ. Là con lúc con chạy con Lấy trước. Đâu, Thế bây giờ mà cô Như Ý cầm luôn á. nhưng mà tại vì nó rất là dài, đáng ra mình phải thu hết vào thì bây giờ không thể là phân xử được. Uỳnh đi, ai thắng thì lấy cái đấy, ai thua lấy mảnh khác. Rồi. Dài làm nào, một thôi. Tám, ôi rơi đồ dần này. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Cảm ơn các con. Hết, dùng hết rồi này, dùng hết rồi này. Chết. Chết. Có tận 2 món đồ. Rồi bây giờ cô Huyền sẽ xin phép nhận xét từng bạn một nhá. Đầu tiên là cô nhận xét chung các bạn. Đấy là các bạn đã có ý tưởng. Tại vì khi mà các bạn lấy những cái tông màu phối với nhau ấy, các bạn đang làm rất là tốt. Và cô đã tưởng tượng trong đầu, trời ơi cái con tôi sẽ rất đẹp. Nhưng con ấy không có cái khối của nó. Các bạn phải tưởng tượng này, là cái gì là chính, cái gì là phụ. Muốn là một cái váy dài chính thì mình sẽ buộc cái khối chính trước. Nhưng mà các con cứ buộc quá trời quá đất lên người, xong chưa hết giờ thì các con đã rơi hết đồ xuống rồi. Đó, cô sẽ xin phép nhận xét từng bạn một nhá. Đầu tiên là Tú Anh. Đầu tiên con quấn một cái váy ở trong này trông rất là xinh, nhưng mà con bị tham phụ kiện quá. Ở eo, bộ một
ở trên đầu, nó ở tai. Cô nhận xét chung ấy là cái khối chính của con làm tốt, là cái váy ở trong màu đỏ và cái phần này con làm thành cái áo choàng, cô cũng thấy rất là hợp lý. Nhưng mà còn tất cả những cái này thì cô không thấy hợp lý một tí nào. 8 điểm rưỡi. Rồi tiếp theo, cây thông như ý. Lúc mà con quấn trong 1 phút ấy, cô đã rất là bất ngờ. Tại 1 phút con đã quấn được cái khối chính. Nhưng mà vì giúp đỡ các bạn, không, đây là khen nhá, thì nó cứ rơi dần và con không làm chắc cái khối này nó rơi dần. Nhưng vẫn ok. Cái bộ này thì cô đánh giá ban đầu là ý tưởng tốt. Nhưng mà hai cái này nó vênh nhau quá, nó vênh quá trời luôn. Xong rồi nó kiểu ở dưới là găng tay ren, ở trên. Nhưng mà nói chung cũng có ý tưởng. 9 điểm. Cứu con. Rồi, tiếp theo Bảo Sam ơi, Bảo Sam chọn cái màu hồng với cái màu trắng rất là xinh nhá, rất là hợp với tính cách của con. Nhưng buộc gì đây? Trời ơi, có nghĩa là con cứ buộc được hết, là buộc hết lên người thế này hả? Tí nữa có đi được không hả con? 8 điểm rưỡi nha. Còn đây con gái tôi, Thanh Trúc tham gia rất nhiều thử thách bên mình. Hôm nay trông con rất lạ luôn. Đáng ra con phải đeo một cái này lên luôn. Mà tại sao lúc đếm còn 2 phút mà không đeo lên? Tại con chưa nghĩ ra cái gì hết cô ạ. Thế đây là cái nghĩ dài ạ. Nghĩ ra là buộc ở cổ nó như này, nó dài dài như này luôn ạ. Trông cũng hợp lý nhỉ. 8 điểm rưỡi. Nàng tiên mùa xuân, mùa hạ, mùa thu, mùa đông gì đây? Ê, cô cũng nghe thì cái tiếng nó rơi bụp là đồ của con trên đầu con rơi xuống à? Cái này không có cái lắp à? Hay là cô trừ 1 điểm nhá? Trông nó Ok. ok ở đâu ạ? Nó hở tung tóe ở dưới, hở tung tóe ở trên, ok ở đâu ạ? Tí nữa con có nghĩ là con đi được bộ này không? Cô nghĩ là không đi ở đâu? Chắc không? Con chắc ạ. Màu thì rất đẹp đấy, 8 điểm rưỡi ạ. Và các bạn ơi, bây giờ thì cô sẽ phối lại và sửa lại cho các bạn một chút xíu nhá. Rồi, đẹp quá. 9 điểm rưỡi. 9 điểm, Kinh Ngọc ơi. Vừa rồi là chúng mình đã kết thúc thử thách phối đồ bằng vải trong concept Noel của chúng mình. Và các bạn ơi, nếu mà các bạn yêu thích video này thì hãy like và sub kênh của chúng mình để cho chúng mình thật nhanh đạt nút kim cương nhé các bạn. Và chúc các bạn Giáng sinh thật là vui vẻ ấm áp. Tạm biệt các bạn.